Xin chào, tên tôi là Mary, kênh của tôi là về hội họa và nghệ thuật. Còn tôi là Whitney và kênh của tôi có nội dung kể chuyện. Chúng tôi sẽ chia sẻ một số cách tuyệt vời để giúp bạn tạo bản phân cảnh đơn giản, giúp bạn lập kế hoạch và kể chuyện bằng các dự án video. Vậy, bản phân cảnh là gì? Và bản phân cảnh tốt cho thời điểm nào khi tạo video? Bản phân cảnh là một bản vẽ đơn giản như kiểu một cuốn truyện tranh về câu chuyện của video. Bản phân cảnh giúp bạn hoặc người quay camera lấy được cảnh bạn cần để kể một câu chuyện hoặc tạo video. Xem video này. Đó chỉ là một cảnh quay từ cùng một góc và có cảm giác thật nhàm chán. Giờ hãy xem video này. Video thứ hai kể một câu chuyện và có các cảnh quay khác nhau với nhiều hình ảnh. Cảnh quay dựa trên một bản phân cảnh đơn giản và tất cả các cảnh quay khác nhau sẽ kể câu chuyện. Hãy bắt đầu bằng cách nói về việc phát triển một phong cách vẽ đơn giản. Ngay cả khi bạn không phải là một nghệ sĩ lớn, bạn vẫn có thể tạo một kiểu bản phân cảnh đơn giản. Giúp bạn truyền đạt ý tưởng, tạo bản phân cảnh không phải là về vẽ tốt. Tôi đã từng tự làm một số bản phân cảnh khủng khiếp và tôi đã thấy một số bản phân cảnh khủng khiếp hoàn thành công việc và thực sự nó có nội dung kiểu như truyền đạt suy nghĩ trong đầu tôi đến mọi người bên ngoài. Bạn có thể cắt các mẫu trong tạp chí và dán chúng vào trang. Thậm chí bạn có thể làm những thứ như tạo một hình dáng màu xanh để thể hiện một nhân vật và một hình dáng màu đỏ để thể hiện một nhân vật khác. Điều đó chẳng phải thú vị sao? Bản phân cảnh giúp bạn diễn đạt được nhiều hơn trên giấy và biến chúng thành một bản phác thảo cho video. Cách này sẽ giúp bạn không tốn quá nhiều thời gian cho những cảnh phim bạn không cần. Và khi kể chuyện, bạn sẽ không bỏ sót những cảnh phim mình cần để thể hiện ý tưởng. Trong một video tôi đã làm Space Zombie thì bản phân cảnh khá thú vị. Không có hoạt họa mà chỉ toàn ảnh tĩnh. Bắt đầu là hình ảnh về con tàu vũ trụ và một căn phòng trống, rồi lại một phòng trống khác trên con tàu không gian đó. Và sau đó là cận cảnh, một vật thể hoặc cận cảnh một người. Bản phân cảnh là một cách hay để đắp nặng những cảnh đó và quyết định xem điều gì là cốt yếu nhất mà bạn muốn thể hiện trong bố cục của mình. Khi bạn muốn làm video, tất cả chúng ta đều đọc qua truyện tranh, 3 hay 4 khung tranh cùng nói về một ý. Hãy nghĩ đến bản phân cảnh cũng như vậy. Hãy vẽ một khung tranh đơn giản với chủ đề của bạn để thể hiện cảnh quay mà bạn muốn đưa vào video. Sau khi bạn xâu chuỗi các khung hình cùng nhau, bạn có một bản phân cảnh hoàn chỉnh như thế này. Giờ hãy xét đến các khái niệm cơ bản của ngôn ngữ thị giác. Những cảnh quay then chốt và loại cảnh phim như quay gần, trung bình và xa. Vậy nên bạn lấy những hình ảnh nào và lên khung hình theo cách nào? Hãy đọc kịch bản và xác định những khoảnh khắc quan trọng. Bạn nên thể hiện những gì? Về cơ bản nên gồm có cảnh phim giới thiệu và cảnh hành động chính. Bất cứ khi nào bạn cần thể hiện điều gì mới hay di chuyển camera, bạn sẽ muốn tạo một khung hình mới trong bản phân cảnh. Vòng tròn lớn là cận cảnh đôi mắt. Vòng tròn nhỏ là nơi trình bày ý tưởng. Đối với cảnh quay hành động, hãy cân nhắc thể hiện nhân vật di động, sử dụng mũi tên để chỉ hành động. Bạn có thể viết trên những mũi tên như cận cảnh, hay chạy lối này, hay camera đi theo người này. Thêm những gì bạn cần để bổ sung ý nghĩa. Giờ hẳn là bạn đã thoải mái với khái niệm bản phân cảnh và cách bản phân cảnh giúp bạn thể hiện câu chuyện tốt hơn. Đã đến lúc tìm hiểu những hình ảnh thật sự cần vẽ. Hãy xem lại kịch bản, gạch chân, khoanh tròn hay đánh dấu các phần mà bạn cho rằng sẽ tạo nên những ảnh hay cần thể hiện. Khi quyết định xem sẽ thêm hình ảnh nào vào bản phân cảnh, hãy cân nhắc xem bạn cần cảnh nào để kể câu chuyện, bám chắc và giữ được tốc độ của nó để giữ được sự hứng thú của khán giả, đặc biệt là trong những nội dung dạng dài trên YouTube. Và bạn có thể bỏ đi tất cả những phần không cần thiết trong câu chuyện. Điều đó giúp cho câu chuyện không bị lan man và cũng không kể thêm những nhân vật mới. Bộ phim ngắn gần đây nhất tôi đã làm, Hunting Ian chẳng hạn, có rất ít lời thoại để dành hình ảnh cho những thứ quan trọng hơn. Mỗi một cảnh phim đơn lẻ đều có giá trị và giờ là phần quan trọng nhất. Lấy ra một tờ giấy và vẽ một đường dài lớn ở giữa từ trên xuống dưới và 3 đường thẳng từ trái sang phải, đếm số khung hình từ trái sang phải, vẽ những hình ảnh bạn muốn thể hiện. Sau khi đã tạo bản phân cảnh thô, bạn có thể xem tổng thể phù hợp với nhau như thế nào. Để kể một câu chuyện dài hơi hơn, hãy hình dung đây là một cuốn sách lật. Nó có tác dụng không nếu bạn sử dụng như thế này? Xem lại bản phân cảnh cùng với nhóm và xem các ý tưởng của họ mà bạn muốn đưa vào. Hoặc hình ảnh mà bạn đã đưa vào có thể không rõ ràng.
Cách này sẽ khiến khán giả không bị nhàm chán khi xem từng hình ảnh riêng lẻ. Kể chuyện là việc không thực tế, nó như một bản phóng tác về những khoảnh khắc đặc biệt, và làm việc cùng nhau là cách hay để giúp bạn hình dung xem video nên như thế nào và loại bỏ những cảnh quay không cần thiết hay những thứ không có ý nghĩa. Chẳng có gì tệ hơn khi bạn làm đến nửa chừng và nhận ra, tôi đã dành nửa ngày để làm điều mà bản thân thấy không cần thiết. Bạn cần chuẩn bị kỹ lưỡng trước khi quay sẵn sàng cho nó, thì càng ít công việc bạn phải làm trên sân khấu hoặc trong công đoạn vẽ. Vâng, giống như cách làm phim truyền thống, mỗi một cảnh dựng mất rất nhiều thời gian và tiền bạc, và bạn thực sự muốn chắc chắn rằng mọi thứ bạn đang làm đều nằm trong dự tính. Vâng, nếu bạn muốn là một ninja trong phim, chính xác, thoát ẩn thoát hiện không ai thấy bạn, đã hiểu, tốt. Trong phần này, hãy trò chuyện với nhóm về cách thể hiện hình ảnh. Bản phân cảnh không làm thành video. Bạn phải sử dụng nó như một công cụ để kể chuyện theo một sơ đồ hay một thiết kế có sẵn, hoặc chia sẻ với nhóm của bạn. Lên kế hoạch là cần thiết và nó thì muôn hình vạn trạng. Tôi nhận ra bản phân cảnh là công cụ giao tiếp tuyệt vời trên sân khấu, bởi vì có nhiều người cùng nhau làm một bộ phim hay video. Nên chúng ta thực sự cần một sân chơi chung. Tất cả họ đều có tiếng nói chung hay cách nhìn nhận, và khi bạn cho họ xem cảnh quay cuối cùng như thế nào, thì tất cả mọi người sẽ biết nên làm gì tiếp đó. Và sản phẩm cuối cùng nên như thế nào. Bản phân cảnh có nhiều phong cách đa dạng, không phải bản phân cảnh nào cũng giống nhau. Đôi khi bạn có một bản phân cảnh thô và phải thể hiện bằng những cảnh quay cơ bản, trong khi người khác vẽ bản phân cảnh phức tạp, thể hiện những điều xảy ra liên tiếp. Về cơ bản, hãy chỉ sử dụng những gì bạn thể hiện tốt nhất. Cá nhân tôi mà nói, mọi thứ phải được lên kế hoạch hết sức chặt chẽ. Vì thế, tôi thích viết tất cả ra giấy. Kịch bản, danh sách, cảnh quay, bản phân cảnh v.v. Tất cả đều lưu vào một bản ghi tạm và tôi sẽ không bỏ sót thứ gì, để có thể tham khảo ngay khi cần. Và cho mọi người biết rằng tôi cần thể hiện những gì tôi đang làm. Tôi cũng thấy chúng giúp tôi giao tiếp nhanh với diễn viên. Tôi nghĩ với mỗi diễn viên công việc của họ cũng theo hướng như vậy, bởi mỗi người đều làm một công việc rất riêng biệt, nhưng tất cả đều chung sức để tạo ra một sản phẩm. Vì thế, bản phân cảnh là bước đầu tiên trong việc thể hiện ý tưởng, khái niệm từ trang giấy lên màn ảnh. Và ít ra với tôi, bước tiếp theo sau bản phân cảnh là danh sách cảnh quay. Bạn lên danh sách cảnh quay từ kịch bản. Bạn phân nhỏ kịch bản, dán nhãn cho từng cảnh và hiện hữu chúng theo cách bạn muốn dựng lên từng cảnh. Sau đó, khi bạn có danh sách cảnh quay, thì bạn có thể nghiền ngẫm ở những góc quay khác nhau như cảnh gần, ở xa, trung bình, v.v. Và tất cả sẽ dễ dàng và trôi chảy hơn từ kịch bản có danh sách cảnh quay. Bởi vì chí ít, bản phân cảnh cho bạn biết chung về số lượng cảnh cần quay. Nó cũng giúp bạn kết hợp lịch trình sản xuất, bởi vì bạn có thể tính toán bao nhiêu phân cảnh cần dựng, dự kiến trong một ngày sản xuất và cách sắp xếp chúng. Tôi nhớ có lần khi tôi làm một thước phim ngắn, chỉ có một cảnh phim trong bản phân cảnh, mà không có danh sách cảnh quay, và tôi nhận ra rằng khi bỏ qua bản phân cảnh, thì tức là chúng ta sẽ bỏ lỡ giây phút thú vị. Bởi đó là vấn đề phải làm sao và tốt hơn nhiều. Để có được điều gì đó nhờ bản phân cảnh còn hơn là phải quay lại sau để thực hiện lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu bạn muốn xem thêm video từ Học viện Sáng tạo, bạn có thể nhấp vào liên kết tại đây. Và nếu bạn muốn xem thêm video của tôi, những việc tôi làm, bạn có thể nhấp vào liên kết tại đây. Và nhiều tác phẩm của tôi tại đây.